Sau khi các bạn làm khuôn silicon xong là các bạn để cho cái khuôn nó thật khô đi nhé các bạn. Rồi các bạn sẽ đắp đất sét để các bạn làm cái khuôn cứng ở ngoài, gọi là cái vủa để các bạn đỏ cái khuôn silicon. Bởi vì là cái khuôn silicon nó rất là dẻo, rất là mềm. Các bạn phải làm cái khuôn cứng ở ngoài để cho nó đỡ cái khuôn silicon lại nhé các bạn. Các bạn cứ nắm cái đất sét cho nó quánh lại nhé các bạn. Sau đó là các bạn đắp lên đến tượng, mà cái đất sét nó phải ướt ướt tí nhé các bạn. Mình dùng cái đất sét đào dưới ruộng gần nhà mình lên thôi. Còn các bạn có điều kiện thì các bạn mua cái đất sét nhé các bạn. Còn bạn nào không có điều kiện thì cứ ra ruộng, chỗ nhà các bạn có ruộng ấy, thì các bạn đào đất sét lên các bạn làm. Nhiều bạn làm khuôn cứng ở ngoài ấy, là cái giá đỡ ở ngoài á, các bạn làm xong rồi các bạn không tháo được nha các bạn. Cũng liên quan đến các bạn đắp đất sét lên này. Các bạn đắp đất sét là các bạn phải nhìn theo cái thế của cái ông tượng, của cái bức tượng hoặc cái sản phẩm nào đó mà các bạn làm, để các bạn làm cái vủa cứng ở ngoài đó các bạn. Các bạn đắp đất sét là để các bạn chia cái khuôn cứng ra là thành mấy miếng khuôn cứng nhé các bạn. Giả sử như cái ông tượng này, cái ông Di Lặc này, mình làm 2 miếng khuôn thì mình phải nhìn theo cái thế của cái tượng này, xem có làm được 2 miếng khuôn không hoặc là 3 miếng khuôn không, để các bạn chia đất sét đấy các bạn. Có thể là các bạn chống dính không kỹ nên 2 cái miếng khuôn nó dính nhau cho nên các bạn không tháo được. Cái nữa là các bạn nhìn cái thế của ông tượng mà bắt buộc phải 3 miếng khuôn, nhưng mà các bạn lại làm có 2 miếng khuôn thôi, các bạn cũng không tháo được. Đó là lý do đấy. Thì mình làm cái khuôn silicon xong, mình phải nhìn cái thế của cái ông tượng xem như thế nào để mình làm 2 miếng khuôn hay là 3 miếng khuôn, có thể lên đến 4 miếng khuôn nữa các bạn. Thường thì những cái tượng nhỏ này này thì người ta chỉ 2 đến 3 miếng khuôn là cao rồi. Đấy, cho nên các bạn làm đất sét này các bạn phải chú ý xem khi mà mình đắp như vậy rồi mình làm cái khuôn cứng mình có tháo được không, để các bạn đắp đất sét nhé các bạn. Các bạn đắp đất sét thì các bạn cứ vua cục lại, hoặc là các bạn vua cho rồi các bạn nắn nắn cho nó bè bè ra khoảng 3 đến 5 phân đấy các bạn. Mà lúc nó đang ướt ướt ấy, kiểu là nắm nó quánh nhưng nó có quánh ướt nữa các bạn mới đắp được lên trên silicon. Còn các bạn mà để ráo quá là nó sẽ không dính lên silicon đâu nhé các bạn. Đấy, các bạn đắp giống mình xong rồi các bạn lấy dao nhọn này các bạn mít cho nó phẳng đi. Sau đó là các bạn lấy cái chổi, cái cọ đấy, các bạn nhúng nước thì các bạn quét lên đấy các bạn cho nó phẳng. Còn nhiều bạn thì lấy dao mít rất là kỹ, hoặc là các bạn lấy mấy cái bộ điêu khắc á, bằng gỗ á, các bạn mít. Mình thì mình lúc nào mình lấy con dao nhọn này này. Đó, mình mít đi, sau đó mình lấy cái chổi mình quét để cho nó nhanh nhé các bạn. Các bạn kỹ thì các bạn cứ lấy dao các bạn mít đi mít lại là nó cũng đẹp rồi. Mình chỉ mít như vậy thôi. Rồi cái đoạn này mình lại tua cho nó nhanh nhé các bạn, tránh mất thời gian của mình với lại thời gian xem của các bạn.
Các bạn đắp đất sét xong rồi các bạn làm nhẵn cái bề mặt của cái đất sét như các bạn. Sau đó là các bạn trộn cái composite bột đá giống như những cái video trước mình đã hướng dẫn đấy. Tại bây giờ mình thấy mình làm nhiều cái video như thế này rồi. Rồi mình cũng chỉ các bạn trộn bột đá với composite với lại xúc tác nhiều rồi, cho nên là mình cứ đăng đi đăng lại thì mình cũng hơi ngại. Cho nên mình quay, mình cắt bớt cái đoạn này đi. Các bạn muốn xem cái lúc mà mình trộn nó như thế nào ấy, thì các bạn cứ mở cái video, mấy cái video cũ, video trước mình đã đăng rồi ấy, các bạn ra các bạn xem đấy các bạn.